Hai cái pha là 5 cái thì lấy 4 cái. Nó lấy một này mà. 2, 4, 6, 8 lại. Nếu mà dùng mà nhanh tay được quả to. Nhanh hơn đấy. Này cái này cũng to này cô người này. Dạ không. Thịt xem. Dạ. Con lấy một này à? Cái đến một này đây vào túi ấy. Dạ nhá. Vâng. Đã lấy được một vài đồng quả to đúng. Sau cùng giết xấu thì để em lấy. Có cái gì đâu. Nó chỉ có ngoài vỏ thôi. Tí nữa tao ra tao xin hài này. Sao? Nào có bán để mua một nải nào. Đấy, bán chưa? Đấy bây giờ họ chọn hết nải to rồi đấy. Nải kia ai lấy chưa? Họ lấy rồi, cái Dung lấy rồi. Nó chặt xuống nó bị xương một tí. Xấu. Mềm. Quả này còn xấu hơn. Có này chưa lấy đâu đúng không? Đây, lấy một nải đó. Cô thắp hương cho nên là cái này thôi. Nải này rất đẹp nhưng mà dùng một quả nó bán thì được nhưng mà Này nó tốt đâu. tôi định lấy 5 nải nhưng chồng nó nói thế thì tôi lấy 2 nải. Bao tiền lại đấy? 10.000 ạ. Cho một lại đấy đi. Lấy tới. Mấy lại đấy em lấy. Mua đi. Mua được rồi. Cho mọi người mua thì em mua được. Cô cứ mua đi. Quả đẹp. Quả này thì đẹp nhưng mà hỏng. Cái này về gắm băn. Để chủ luộc ăn. Thẳng quá. Mấy nghìn? 10.000 một nải bạn. Chê rất rẻ đâu, còn cái này chỉ hải xiên thôi. 10. Không chỉ cần đẹp. Đấy, mua cái này gọi tranh nhau. Bà Dung nhường cho này nữa đi. Chưa nó bán hàng không nó vào sao? Nó bán đi nào. Bán đi trả tiền bán đúng thế rồi đấy. Để luộc. Chỉ để luộc thôi kìa.
về vẫn. Ôi mua về mai nó chín thì được cơ bà. Này để mấy hôm là chín rồi. Không em thích ăn luôn. Đây à? Vâng, đây hả? Bố tải lấy hết đi cho nó lấy. Đây à? Bao nhiêu một nải? Không, ý là 4 nải. Bây giờ còn bé, nải bé thôi, cái này quả sữa. Ăn chơi, ăn nghịch kìa, sợ non. Không non đâu, đấy là gà này không non. Còn đi về ăn chơi, không là quả nào không chín là mang hôm nào sang rồi mang lên cho nhá. Dạ nhá. Rồi quả nào không chín. Mang lên dạ nhờ. Chín 10. Ui dồi ơi.